Okay, let's go. Chào mừng mọi người đã quay trở lại với kênh Lang Thang Cùng Đức. Sau khi hoàn thành xong một loạt video về chuyến đi Việt Nam thăm gia đình, kết hợp đi chơi khắp nơi, gặp người thân, gặp bạn bè, rồi lang thang từ chỗ này sang chỗ kia đến mức cái vali chắc cũng muốn tự viết đơn xin nghỉ dưỡng, thì hôm nay mình chính thức quay trở lại với một loạt video mới. Và loạt video lần này sẽ đưa mọi người đến một nơi mà chắc nhiều người đã từng thấy qua hình ảnh, từng ao ước một lần được đặt chân tới. Đó chính là Cappadocia ở Thổ Nhĩ Kỳ. Nghe cái tên thôi là thấy có mùi cổ tích rồi đúng không mọi người? Một nơi có những thung lũng đá kỳ lạ, những ngôi nhà trong hang, những con đường nhỏ nhỏ xinh xinh, và đặc biệt nhất là khinh khí cầu bay đầy trời vào buổi sáng. Nói thật, hồi trước mình xem hình Cappadocia trên mạng, thấy người ta đứng giữa khung cảnh bình minh, phía sau là hàng trăm quả khinh khí cầu bay lên. Mình cũng tự nhủ trong lòng, rồi một ngày nào đó mình cũng phải tới đây cho bằng được. Chứ cứ ngồi ở nhà xem ảnh người ta hoài, thả tim mãi, rồi tự tưởng tượng mình đang ở đó thì cũng hơi tội nghiệp bản thân. Và cuối cùng thì ngày đó cũng tới, mình đã lên đường tới Cappadocia. Nhưng mà mọi người biết rồi đó, những chuyến đi trong mơ thì nhiều khi mở đầu không có mơ mộng lắm. Mục đích chính của chuyến đi lần này rất đơn giản, rất rõ ràng, rất đẹp đẽ, đó là bay khinh khí cầu. Đây có thể nói là ước mơ của biết bao nhiêu người, và với mình thì cũng là một trong những trải nghiệm mà mình rất muốn thực hiện từ lâu rồi. Bay khinh khí cầu ở Cappadocia không chỉ là một hoạt động du lịch bình thường, mà nó giống như một cái dấu mốc vậy. Kiểu như trong đời phải có một lần đứng trong cái giỏ khinh khí cầu, bay lên giữa bầu trời, nhìn mặt trời mọc, nhìn những quả khinh khí cầu khác lơ lửng xung quanh, rồi tự nhủ với bản thân là mình cũng có ngày thực hiện được ước mơ này. Nghe thì lãng mạn vậy đó, nhưng trước khi được lãng mạn thì mình phải vượt qua phần mở đầu hơi lủng củng một chút. Hành trình hôm nay sẽ bắt đầu từ sân bay Frankfurt, từ đây mình sẽ bay sang thành phố Istanbul của Thổ Nhĩ Kỳ, quá cảnh khoảng 2 tiếng, rồi sau đó tiếp tục chuyến bay để tới Cappadocia. Lúc lên lịch thì mình thấy mọi thứ rất hợp lý, bay một chặng, nghỉ 2 tiếng, rồi bay tiếp, nhìn trên giấy thì đẹp như mơ. Nhưng đi du lịch mà, nhất là đi máy bay nối chuyến, thì đôi khi kế hoạch trên giấy giống như lời hứa của người yêu cũ, nghe thì rất ổn nhưng thực tế phải chờ xem đã. Lúc chuẩn bị ra sân bay Frankfurt, trong lòng mình cũng háo hức lắm, một phần vì sắp được đi tới nơi mình mong chờ từ lâu, một phần vì nghĩ tới cảnh quay sắp tới chắc sẽ rất đẹp. Mình đã tưởng tượng trong đầu là video lần này sẽ có cảnh sân bay, cảnh máy bay, cảnh thành phố, cảnh Cappadocia lúc bình minh, rồi cảnh khinh khí cầu bay lên, rồi cảnh từ trên cao nhìn xuống. Nói chung trong đầu đã tự dựng sẵn một bộ phim rất hoành tráng rồi, chỉ thiếu mỗi việc vũ trụ có đồng ý cho mình đi suôn sẻ hay không thôi. Mà vũ trụ thì chắc hôm đó hơi rảnh, nên quyết định thêm cho mình một chút thử thách ban đầu. Chuyến đi lần này có chút trắc trở, và chính cái trắc trở đó lại làm cho hành trình trở nên đáng nhớ hơn. Chứ nếu mọi thứ trơn tru quá, lên máy bay, xuống máy bay, tới khách sạn, ngủ một giấc, sáng hôm sau bay khinh khí cầu, thì kể cũng vui, nhưng chưa đủ vị. Còn lần này thì có thêm chút hồi hộp, chút lo lắng, chút kiểu ủa sao tự nhiên kế hoạch của mình bắt đầu có mùi drama vậy ta. Nhưng thôi, đã đi thì phải chấp nhận, đi du lịch là vậy, đó mọi người. Có lúc mình ngồi trong quán cà phê ngắm cảnh rất chill, nhưng cũng có lúc đứng giữa sân bay nhìn bảng thông tin mà trong lòng muốn mở họp khẩn với chính bản thân. Một bên là Đức bình tĩnh, một bên là Đức hoang mang, một bên nữa là Đức đói bụng. Ba nhân vật này cùng xuất hiện trong đầu thì rất khó xử lý. Tuy nhiên, dù có trắc trở một chút, mình vẫn rất háo hức với chuyến đi này. Vì Cappadocia thật sự là một nơi quá đặc biệt, không phải tự nhiên mà rất nhiều người xem đây là một trong những điểm đến mơ ước. Khung cảnh ở đó không giống những thành phố du lịch thông thường. Nó có cái gì đó rất lạ, rất cổ, rất hoang sơ, nhưng cũng rất thơ. Những khối đá tự nhiên được tạo thành qua thời gian, những thung lũng rộng, những ngôi nhà nằm trong đá, và khi có khinh khí cầu bay lên thì mọi thứ nhìn giống như một cảnh trong phim. Mình nghĩ có những nơi chỉ cần xem ảnh đã thấy đẹp, nhưng khi tới tận nơi thì cảm giác còn khác hơn nhiều, và Cappadocia là một nơi như vậy. Mình tới đây với tâm trạng rất mong chờ, vì cuối cùng cũng sắp được tận mắt nhìn thấy cảnh mà trước đây chỉ thấy qua màn hình. Video lần này sẽ có rất nhiều cảnh quay đẹp, mình sẽ có những cảnh quay dưới đất để mọi người thấy được không khí của hành trình, thấy được đường đi, sân bay, cảnh xung quanh, những khoảnh khắc rất đời thường. Nhưng đặc biệt hơn là sẽ có rất nhiều cảnh quay từ trên cao, có những cảnh quay từ khinh khí cầu, khi mình được bay lên và nhìn xuống toàn bộ khung cảnh bên dưới. Và tất nhiên là cũng có những cảnh quay bằng flycam, những góc nhìn từ trên cao mà mình phải nói thật là đẹp điên luôn. Kiểu đẹp tới mức lúc quay thì mình cũng hồi hộp, còn lúc về xem lại thì tự hỏi, ủa cái này là mình quay thiệt hả? Sao nhìn giống quảng cáo du lịch vậy? Nhưng không, là mình quay thật, bằng tất cả sự cố gắng, sự háo hức và cả sự run nhẹ của một người vừa muốn có cảnh đẹp, vừa sợ hết pin thiết bị. Đùa vậy thôi, chứ đây thật sự là một trải nghiệm mình rất mong chờ, và mình muốn ghi lại thật nhiều để chia sẻ với mọi người, không chỉ là cảnh đẹp
mà còn là cảm xúc của mình trong suốt chuyến đi. Mình hy vọng khi xem video này, mọi người sẽ cảm nhận được một phần không khí của chuyến đi, một phần sự háo hức của mình. Và biết đâu lại có thêm động lực để một ngày nào đó cũng tự thưởng cho mình một chuyến đi tới vùng đất đặc biệt này. Quay lại với thực tế một chút nha, mọi người. Ban đầu mình cứ nghĩ hành trình này sẽ rất đơn giản, từ sân bay Frankfurt bay qua Istanbul, quá cảnh khoảng 2 tiếng, rồi bay tiếp tới Cappadocia. Nghe thì quá hợp lý luôn, 2 tiếng quá cảnh, không quá dài để chán, cũng không quá ngắn để hoảng. Mình còn tự tin nghĩ trong đầu là chuyến này chắc mượt, chắc đẹp, chắc lên máy bay ngủ, một giấc là tới nơi, rồi sáng hôm sau đi bay khinh khí cầu. Đúng kiểu kế hoạch trong đầu thì lúc nào cũng như phim du lịch, nhạc nền nhẹ nhàng, ánh sáng lung linh, nhân vật chính kéo vali đi rất có khí chất. Nhưng mà đời thì không như là mơ, đời nhiều khi giống như đạo diễn thích bẻ lái, và mình là nhân vật chính hơi tội nghiệp trong cái tập phim đó. Trước giờ mình cũng đi máy bay nhiều lần rồi, cũng từng gặp chuyện chậm chuyến, đổi cổng, chờ hành lý lâu, đủ kiểu lặt vặt. Nhưng chưa bao giờ mình chứng kiến cảnh hãng hàng không hủy chuyến bay nối tiếp của khách do hãng bán vé vượt số ghế trên máy bay. Ấy vậy mà lần này lại rơi đúng vào mình. Đúng là chọn ai không chọn, chọn ngay một người đang rất háo hức đi bay khinh khí cầu. Vừa hạ cánh xuống Istanbul, chân còn chưa kịp chạm đất theo đúng nghĩa tinh thần, trong đầu vẫn đang vui vẻ nghĩ, rồi, sắp tới Cappadocia rồi, sắp được sống trong giấc mơ rồi. Thì điện thoại báo tin nhắn, mở tin nhắn ra đọc một cái, tự nhiên thấy không khí xung quanh như chậm lại, chuyến bay nối tới Cappadocia bị hủy. Không phải trễ 1 tiếng, không phải đổi cổng, không phải đổi giờ nhẹ nhàng, mà là hủy luôn. Và hãng đẩy mình sang chuyến lúc 7 giờ 45 sáng hôm sau. Lúc đó cảm giác đúng kiểu trời đất sụp đổ, mà sụp đổ theo kiểu im lặng nha, mọi người. Bên ngoài mình vẫn đứng bình thường, vẫn cầm điện thoại, vẫn nhìn rất văn minh. Nhưng bên trong thì có một đức phiên bản hoạt hình đang ôm đầu chạy vòng vòng, miệng la, rồi lịch trình của tôi đâu, khinh khí cầu của tôi đâu, Cappadocia 3 ngày 2 đêm của tôi đâu. Mọi người biết rồi đó, lần này mình lên lịch ở Cappadocia chỉ có 3 ngày 2 đêm thôi, thời gian không dài, nên mình đã nhồi nhét khá nhiều lịch trình vào trong đó, kiểu muốn tranh thủ ghé qua gần như toàn bộ những địa điểm nổi tiếng nhất. Nào là thung lũng, nào là điểm ngắm cảnh, nào là thành phố ngầm, nào là khinh khí cầu, rồi còn muốn quay dưới đất, quay trên cao, quay bằng flycam, quay từ khinh khí cầu. Nói chung là lịch trình nhìn như đi du lịch, nhưng thực ra giống tham gia một cuộc thi chạy bền có cầm máy quay. Vậy mà bây giờ tự nhiên mất nguyên một buổi tối, thậm chí ảnh hưởng luôn cả buổi sáng hôm sau. Cái cảm giác nó chán không tả được, vì đi Cappadocia mà bị mất thời gian thì rất tiếc, đặc biệt là thua khinh khí cầu. Đâu phải cứ muốn bay là bay, nó còn phụ thuộc thời tiết, gió, lịch bay, lịch đặt chỗ. Nên khi bị rời chuyến như vậy, trong đầu mình bắt đầu tính toán liên tục. Nếu sáng mai không kịp thua thì sao? Nếu rời sang hôm sau nữa thì có còn chỗ không? Nếu hôm sau thời tiết xấu thì sao? Nếu không bay được thì mình có ngồi giữa Cappadocia khóc bằng tiếng Việt không? Nghĩ tới đó thôi là thấy hơi nghẹn rồi. Sau khi nhận tin hủy chuyến, mình phải bắt đầu hành trình chạy lòng vòng trong sân bay. Nói là chạy lòng vòng nghe nhẹ nhàng. Vậy thôi, chứ thật ra là một chuỗi nhiệm vụ rất mệt vì sân bay rộng quá. Phải đi hỏi quầy này, tìm quầy kia, xử lý lại hành trình, rồi lấy vali hành lý ký gửi ra. Cái vali lúc đó giống như một nhân vật phụ rất phiền, bình thường thì quý lắm, vì trong đó có đồ đạc của mình, nhưng lúc cần di chuyển nhanh thì nhìn nó như cục nợ có bánh xe. Gần 2 tiếng đồng hồ chạy qua đủ mọi nơi trong sân bay, mình mới xử lý tạm ổn mọi chuyện. Hãng sau đó hướng dẫn mình về khách sạn để nghỉ qua đêm. Được cái là họ sắp xếp khách sạn 5 sao miễn phí, có xe đưa đón, có bữa tối, tất cả đều không cần thanh toán. Nghe tới khách sạn 5 sao thì nếu là ngày bình thường chắc mình sẽ vui lắm. Kiểu ôi, cũng được đó chứ, tự nhiên có khách sạn đẹp ngủ miễn phí. Nhưng lúc đó tâm trạng mình đang chán quá, nên 5 sao hay 10 sao cũng chỉ muốn hỏi một câu, sao không cho tôi tới Cappadocia luôn đi. Khách sạn được sắp xếp là Crown Plaza Istanbul Asia. Khách sạn này nằm ở khu Istanbul phía châu Á, và theo thông tin mình tìm được thì khách sạn nằm trong khu phức hợp Viapost, ngay cạnh trung tâm mua sắm Viapost Asia Outlet. Khách sạn cũng có dịch vụ đưa đón sân bay miễn phí, nên khá tiện cho những ai bị quá cảnh hoặc cần nghỉ gần sân bay. Khu Viapost này là dạng trung tâm mua sắm ngoài trời, nên buổi tối mà bị mắc kẹt ở đây như mình thì ít nhất vẫn còn chỗ để đi bộ cho đỡ buồn. Nói công bằng thì khách sạn nhìn cũng đẹp, cũng hoành tráng, phòng ốc ổn, không gian khá sang. Nếu đây là một đêm nghỉ bình thường trong chuyến đi thì chắc mình sẽ tận hưởng nhiều hơn. Nhưng mà lúc đó trong đầu mình chỉ có một màu xám xịt, vì thua bay khinh khí cầu mình đặt là ngay sáng hôm sau, mà khinh khí cầu ở Cappadocia thì đâu phải muốn rời là rời, dễ như đổi lịch uống cà phê. Rời thua qua hôm sau nữa thì có thể được, nhưng khả năng được bay lại giảm đi, vì còn phụ thuộc thời tiết và lịch trống. Thành ra nằm trong khách sạn đẹp mà lòng mình buồn như cái bánh mì không nhân. Buổi tối ở khách sạn, sau khi tắm rửa và cố gắng bình tĩnh lại, mình cũng tranh thủ đi bộ qua khu mua sắm bên cạnh. Khu này buổi tối khá sầm uất, nhiều cửa hàng sáng đèn, người đi lại đông, có nhà hàng, quán ăn, quán cà phê, không khí khá nhộn nhịp. Viapost Asia Outlet được giới thiệu là một trong những khu outlet lớn ở phía châu Á của Istanbul, có mô hình kiểu làng mua sắm ngoài trời, kết hợp ăn uống và giải trí, nên đi dạo buổi tối cũng khá vui, nó làm mình đỡ buồn một chút. Kiểu chuyến đi bị hủy thì chán thật, nhưng ít nhất chưa tới mức bị nhốt trong phòng khách sạn, ôm vali nhìn trần nhà. Sau khi đi một vòng cho đỡ bí bách,
Mình quay về khách sạn nghỉ ngơi. Nói là ngủ chứ thật ra cũng không sâu lắm. Một phần vì mệt, một phần vì lo, một phần vì trong đầu cứ hiện lên hình ảnh khinh khí cầu bay mất. Mà mình còn đang ở Istanbul, cảm giác đó đau lắm mọi người. Đau kiểu người yêu đi lấy chồng, còn mình đứng nhìn từ xa với cái vali. Nhưng thôi, muốn hay không thì cũng phải ngủ, vì đúng 5 giờ sáng hôm sau xe sẽ tới đón ra sân bay. Và đúng 5 giờ sáng, xe tới thật. Mình kéo vali xuống, lên xe, tiếp tục hành trình, mắt thì mở, nhưng tâm hồn vẫn đang khởi động lại. Cái cảm giác dậy lúc còn tối, đầu óc chưa tỉnh, lại phải ra sân bay lần nữa, nó rất khó tả. Mình tự nhủ, Đức ơi, cố lên, chỉ cần lên được máy bay này là mọi thứ sẽ khá hơn. Còn nếu lại có chuyện nữa thì chắc mình sẽ chuyển nghề làm người sống tại sân bay luôn. Ra tới sân bay mới thấy Thổ Nhĩ Kỳ đúng là không hổ danh là một trong những quốc gia có lượng khách du lịch đông hàng đầu thế giới. 5 giờ sáng thôi mà sân bay đã đông nghịt người, đông đến mức mình tự hỏi, ủa mọi người không ngủ hả? Hay cả thế giới hẹn nhau ra sân bay lúc này? Người kéo vali, người xếp hàng, người tìm cổng, người ngồi chờ, không khí rất nhộn nhịp. Mình thì vừa buồn ngủ vừa chán, nhưng vẫn phải tiếp tục, vì chuyến đi chưa kết thúc, Cappadocia vẫn đang ở phía trước. Chán thì chán, mệt thì mệt, nhưng hành trình vẫn phải đi tiếp. Đâu thể vì một chuyến bay bị hủy mà bỏ cuộc. Với lại mình đã đi tới đây rồi, đã qua một đêm bất đắc dĩ rồi, đã dậy từ 5 giờ sáng rồi, thì không thể quay đầu được nữa. Lúc này chỉ còn một mục tiêu duy nhất, lên máy bay, bay tới Cappadocia, và hy vọng đoạn sau của chuyến đi sẽ khởi sắc hơn. Và rồi cuối cùng, chuyến bay cũng khởi hành. Vậy là sau một đêm bị kẹt lại ở Istanbul, sau một màn chạy sân bay hơi mệt, sau một khách sạn 5 sao, nhưng tâm trạng 1 sao, mình cũng tiếp tục được hành trình tới Cappadocia. Hy vọng từ đoạn này trở đi mọi thứ sẽ tươi sáng hơn, nhẹ nhàng hơn, và quan trọng nhất là đẹp hơn, vì mình đã chờ Cappadocia rất lâu rồi. Và thật sự mong rằng sau phần mở đầu hơi drama này, những cảnh đẹp phía trước sẽ bù lại tất cả. Nào, cùng bay tiếp thôi mọi người. Cappadocia đang chờ ở phía trước. Vậy là sau khoảng 12 phút đầu video, cuối cùng mình cũng chính thức đặt chân xuống sân bay Cappadocia. Máy bay vừa đáp xuống là mình thấy sân bay ở đây nhỏ hơn tưởng tượng rất nhiều, nhỏ tới mức hơi buồn cười luôn. Không có kiểu sân bay hoành tráng, đi bộ mỏi chân như mấy sân bay lớn. Ở đây mọi thứ rất đơn giản, từ máy bay, mọi người đi bộ xuống thẳng, rồi được dẫn vào một khu nhà chờ nhỏ nhỏ, nhìn hơi giống cái lều lớn. Hành lý thì được chuyển trực tiếp vào đây, băng truyền hành lý cũng cực kỳ thô sơ. Nhìn nó chạy mà mình có cảm giác như đang ở phiên bản sân bay mini. Nhưng được cái là nhanh, gọn, không phải đi tìm hành lý đến mức nghi ngờ cuộc đời. Mình có đặt xe đưa đón từ sân bay về khách sạn thông qua khách sạn luôn, giá là 20 euro một người, lúc đó đặt cho tiện. Vì sau vụ hủy chuyến hôm trước thì tinh thần mình cũng không còn muốn tự nghiên cứu gì nhiều nữa, chỉ muốn có người đón, có xe chở, có điểm đến rõ ràng là được. Nhưng gợi ý nhỏ cho mọi người là nếu tự lên mạng tìm dịch vụ đưa đón về khu Gozeme thì thường chỉ khoảng 10 euro một người thôi, nên đặt qua khách sạn thì tiện, nhưng có thể đắt hơn. Nói chung đây là cái giá của sự lười và sự mệt sau một đêm bị hãng bay thử thách. Từ sân bay về khu trung tâm Gozeme mất khoảng 40 phút. Ngồi trên xe nhìn ra ngoài thì cảnh hai bên đường khá đẹp, núi non hoang sơ, màu đất rất đặc trưng. Nó không xanh mướt kiểu châu Âu, cũng không đông đúc như thành phố lớn, mà có vẻ đẹp rất riêng, hơi khô, hơi bụi, nhưng rất cuốn. Càng đi gần tới Goze thì cảm giác Cappadocia bắt đầu hiện ra rõ hơn, với những khối đá kỳ lạ, những sườn đồi và những ngôi nhà nằm rải rác. Khách sạn mình ở lần này là khách sạn hang động, tên là Sustin Cave. Đến Cappadocia mà được ở khách sạn hang động thì cũng là một trải nghiệm rất đáng thử. Giá ở đây không quá đắt, vị trí khá ổn, và điều mình thích nhất là tầm nhìn từ trên cao xuống khu Gozeme rất ấn tượng. Vừa tới khách sạn, kéo vali lên, nhìn ra khung cảnh phía trước là tự nhiên thấy tinh thần khá hơn hẳn. Hôm qua còn buồn như mất sổ tiết kiệm, hôm nay thấy cảnh đẹp một cái là lòng dịu lại ngay. Đúng là con người dễ bị mua chuộc bởi cảnh đẹp. Lúc đến khách sạn cũng tầm hơn 10 giờ sáng, may là vẫn còn kịp tranh thủ ăn sáng. Sau một đêm bay bổng với drama, sáng dậy từ 5 giờ, ra sân bay rồi bay tiếp, thì lúc này cái bụng cũng bắt đầu biểu tình. Ăn sáng xong mình tranh thủ nghỉ ngơi một chút rồi sẽ bắt đầu khám phá xung quanh. Trong đầu thì muốn lao ra ngoài quay ngay, nhưng cơ thể nhẹ nhàng nhắc, bình tĩnh anh ơi, tối qua ngủ chưa đủ đâu. Và bây giờ, trước khi tiếp tục hành trình khám phá Cappadocia, mình mời mọi người xem vài cảnh quay bằng flycam từ trên cao để hình dung rõ hơn về khu trung tâm thị trấn Gozeme trực thuộc vùng Cappadocia rộng lớn. Đây mới chỉ là phần mở đầu ở Gozeme thôi, những cảnh đẹp hơn vẫn còn đang chờ phía sau. Bring me into golden sunlight. If I'm going with you, I know we'll get to the other side. Sinking in, I know this feels right. Catching a breeze, love moving through me like a wildfire, like a wildfire.
golden sunlight. If I'm going with you, I know we'll get to the other side. Sinking in, I know this feels right. Catching a breeze, love moving through me like a wildfire, like a wildfire. Giờ thì hãy cùng Đức đi dạo một vòng để khám phá thị trấn Gozeme này nhé, mọi người. Nói thật là vừa bước ra khỏi khách sạn, cảm giác đầu tiên của mình là thị trấn này nhìn rất lạ. Nó không giống kiểu phố cổ châu Âu với nhà cửa thẳng hàng, cũng không giống những thành phố du lịch hiện đại đông đúc, sáng bóng. Ở đây mọi thứ có vẻ bụi bụi, mộc mộc, hơi hoang sơ, nhưng lại rất có duyên. Đường phố thì nhỏ, nhiều đoạn lên dốc xuống dốc, hai bên là khách sạn, hang động, quán ăn, cửa hàng lưu niệm, rồi xa xa là những khối đá kỳ lạ nhô lên. Cảm giác như mình đang đi trong một ngôi làng cổ tích phiên bản hơi nhiều bụi, nhưng càng đi càng thấy thích. Không khí ở đây cũng khá đặc biệt, ban ngày nắng lên thì nhìn mọi thứ có màu vàng vàng, nâu nâu, rất đúng chất Cappadocia. Đi bộ trên đường, thỉnh thoảng lại thấy xe du lịch chạy qua, khách nước ngoài kéo vali, người địa phương đứng trước cửa hàng mời khách, rồi mấy chú chó nằm rất thảnh thơi, như thể cả thị trấn này là của tụi nó. Mình đi ngang qua mà tụi nó nhìn mình kiểu khách du lịch. Hả, đi đi, đừng làm phiền giờ nghỉ trưa của tôi, đúng là ở đâu chó cũng có phong thái chủ nhà. Ban đầu mình dự định sẽ đi theo lịch trình khá chặt, vì thời gian ở Cappadocia chỉ có 3 ngày 2 đêm thôi. Nhưng sau vụ chuyến bay bị hủy, lịch trình bị đảo lộn hết, nên mình quyết định thôi, 2 ngày này sẽ đi kiểu nhẹ nhàng hơn. Không ép bản thân phải chạy hết chỗ này tới chỗ kia nữa, đi được tới đâu hay tới đó, thấy chỗ nào đẹp thì dừng lại quay, thấy chỗ nào hay thì ghé vào, đói thì ăn, mệt thì nghỉ. Nói chung là chuyển từ chế độ du lịch tham vọng sang chế độ rong chơi chill chill, mà nhiều khi như vậy lại hay, vì mình có thời gian cảm nhận thị trấn này chậm hơn, thật hơn, không phải vừa đi vừa nhìn đồng hồ như bị dí deadline. Điểm đầu tiên mình bắt đầu đi bộ tới là khu bảo tàng ngoài trời nổi tiếng của Gozeme. Đây là một trong những địa điểm rất nổi tiếng ở Cappadocia, nơi có nhiều nhà thờ, tu viện và không gian sinh hoạt được khoét trực tiếp vào trong đá từ thời xa xưa. Nghe thì hơi khô khan vậy thôi, nhưng tới nơi nhìn tận mắt mới thấy rất ấn tượng. Người xưa đúng là đỉnh thật, không cần bê tông, không cần máy khoan hiện đại, vậy mà vẫn tạo ra cả một khu sinh hoạt trong những vách đá. Còn mình bây giờ treo cái kệ trong phòng nhiều khi còn lệch, nghĩ tới đó thấy hơi xấu hổ với tổ tiên nhân loại. Từ trung tâm Gozeme đi bộ về phía bảo tàng, ngoài trời cũng không quá xa, nhưng đường có đoạn hơi nắng và hơi bụi, vừa đi mình vừa ngắm cảnh hai bên đường. Càng gần khu bảo tàng thì lượng khách càng đông hơn hẳn, xe du lịch, ô tô, xe máy, xe buýt nhỏ đứng rất nhiều. Ngay khu đỗ xe của bảo tàng là cả một biển xe, nhìn mà hơi choáng. Mình nói hơi quá là hàng trăm hàng nghìn chiếc, nhưng cảm giác lúc đó đúng là đông nghịt thật. Tới đây mới thấy Cappadocia nổi tiếng cỡ nào. Không phải chỉ có mình háo hức đâu, cả thế giới cũng đang kéo nhau tới đây, và hình như tất cả hẹn nhau đúng lúc mình tới. Ngay khu vực gần bãi đỗ xe thôi, cũng đã có một loạt di tích nhà ở trong hang đá rồi. Rất nhiều người đang đi bộ khám phá, leo lên leo xuống, chụp hình, quay video. Những căn phòng nhỏ được khoét vào vách đá, những lối đi, những hốc cửa nhìn rất cổ, rất đặc trưng. Có chỗ nhìn giống như một ngôi làng nằm trong đá. Mình đứng nhìn mà cứ tưởng tượng ngày xưa người ta đã sống ở đây như thế nào. Sáng mở cửa ra không phải thấy chung cư đối diện, mà thấy nguyên một vùng đá núi. Tối về chắc cũng không cần điều hòa nhiều, vì ở trong hang đá chắc mát sẵn, đúng là nhà ở kiểu tiết kiệm điện phiên bản cổ đại. Khu này tạo cảm giác rất ấn tượng vì nó không chỉ đẹp để chụp ảnh mà còn có chiều sâu lịch sử. Cappadocia vốn nổi tiếng với những công trình trong hang đá, nơi con người ngày xưa tận dụng địa hình tự nhiên để sinh sống, trú ẩn và xây dựng các không gian tôn giáo. Những khối đá mềm qua thời gian được khoét thành phòng, thành nhà thờ, thành cả khu sinh hoạt. Càng nhìn càng thấy vùng đất này không chỉ có khinh khí cầu đẹp mà còn có rất nhiều câu chuyện phía sau mà mình thì vừa đi vừa nghĩ. Ngày xưa người ta khoét núi làm nhà, còn mình bây giờ khoét ví mua vé tham quan, mỗi thời mỗi kiểu vất vả. Sau khi đi dạo một vòng quanh khu này, mình quyết định sẽ tiếp tục cho mọi người xem thêm các đoạn quay bằng flycam từ trên cao. Vì những khu hang đá và địa hình ở Cappadocia nếu chỉ nhìn dưới mặt đất thì đã ấn tượng rồi, nhưng nhìn từ trên cao lại còn rõ hơn rất nhiều. Country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Yeah, they can't get like me. Rockin' boots and white tee. Designer on my cuff link, something like a movie. Country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Artist out the ranch, I just told you that I'm bout it. I might take offense if you tell me that you doubt it. That's just what it is, yeah, I'm known to make it rowdy. Then I'm for the fit, and I drive a wide body. Who you know, but like this, nobody. Can't go slow,
I gotta hit that body. I'm the top for the top. I can't never take a break. Yeah, I'm hot and you not. That's why all my records bang. Oh, it's been a long hard road. Gotta go home. Yeah, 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 yeah. Oh, and I know you love the way that I'm gon' keep going. Yeah, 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 can't do flexing cause they know I got the sauce. Got the presence on me, I can't ever take it off. That's why I came country boy stepping. Yeah, I'm country boy stepping. Country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Yeah, they can't get like me. Rocking boots and white tee. Designer on my cuff links, something like a movie. Country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Yeah, why they mad at a man like me? Mọi người thấy những cảnh quay flycam vừa rồi thế nào? Riêng mình thì xem lại vẫn thấy rất đã. Đi dưới đất thì chỉ thấy được một phần nhỏ trước mắt, nhưng khi bay lên cao thì cả Gozeme hiện ra khác hẳn. Những con đường nhỏ, nhà hang động, khối đá kỳ lạ và cả thị trấn nằm giữa vùng núi đá nhìn rất ấn tượng. Có những góc nếu không có flycam thì chắc mình cũng không bao giờ thấy được. Sau đó mình tiếp tục đi bộ về phía bảo tàng ngoài trời Gozeme, đường đi qua một con phố khá hẹp. Hai bên là quán ăn, quán nước và rất nhiều cửa hàng bán đồ lưu niệm. Nào là thảm, gốm, đèn, nam châm, tủ lạnh, đủ thứ nhìn rất bắt mắt. Mình thì tự nhủ chỉ đi xem thôi, nhưng mọi người biết rồi đó, câu chỉ xem thôi, nhiều khi là câu mở đầu cho việc ví tiền bắt đầu run rẩy. Đi thêm một đoạn sẽ tới lối đi lát gỗ dẫn qua khu núi đá để vào bảo tàng. Đoạn này khá đẹp, hai bên là vách đá và địa hình đặc trưng của Cappadocia. Khách du lịch thì khá đông, nên nhiều lúc phải đi chậm, nhưng cũng nhờ vậy mà có thêm thời gian ngắm cảnh và suy nghĩ xem có nên mua vé không. Vé vào khu bảo tàng ngoài trời Gozeme khoảng 20 euro, cá nhân mình thấy mức giá này hơi đắt và chưa thật sự hợp lý. Còn có đáng hay không thì tùy mỗi người. Nếu mọi người thích lịch sử, kiến trúc hang đá, tranh tường cổ và muốn tìm hiểu kỹ về Cappadocia thì có thể đáng. Còn nếu chỉ muốn đi dạo, ngắm cảnh, chụp hình nhẹ nhàng thì có thể sẽ thấy hơi đau ví. Mà đau ví ở điểm du lịch thì không chảy máu, nhưng âm ỉ khá lâu. Khu bảo tàng này là một trong những điểm nổi tiếng nhất ở Cappadocia. Bên trong có nhiều nhà thờ, nhà nguyện và tu viện được khoét trực tiếp vào đá. Nhiều nơi vẫn còn tranh tường cổ, mang dấu ấn tôn giáo và lịch sử từ rất lâu đời. Nhìn những công trình này mới thấy người xưa thật sự giỏi, không có máy móc hiện đại mà vẫn có thể khoét núi, tạo phòng, tạo nhà thờ, tạo cả một khu sinh hoạt trong đá. Còn mình bây giờ lắp cái chân máy quay đôi khi còn lúng túng, nghĩ mà hơi quê. Một số điểm được nhắc nhiều trong khu này là nhà thờ táo, nhà thờ rắn, nhà thờ Thánh Barbara, nhà thờ Thánh Basil và đặc biệt là nhà thờ tối. Nhà thờ tối nổi tiếng vì tranh tường còn được bảo tồn khá tốt, nhưng thường sẽ cần vé riêng, nên nếu mọi người muốn vào thì nên kiểm tra trước, kẻo tới nơi lại đứng hình thêm lần nữa. Khu này khá đông khách, nhất là khi các đoàn tour tới cùng lúc. Một số khu bên trong cũng không được quay chụp để bảo vệ tranh tường, nên mọi người nhớ để ý biển báo. Với mình, đây là nơi đáng để ghé nếu mọi người yêu thích lịch sử và văn hóa. Còn nếu chỉ muốn ngắm cảnh Cappadocia thì xung quanh Gozeme cũng đã có rất nhiều góc đẹp miễn phí rồi, mà miễn phí thì lúc nào nghe cũng dễ thương hơn một chút. Sau khi đi quanh khu này, như mọi khi, mình lại tiếp tục mời mọi người xem thêm vài cảnh flycam từ trên cao. Vì ở Cappadocia, nhiều cảnh phải nhìn từ trên cao mới thấy hết cái đẹp của nó. Từ trên cao, mọi người sẽ thấy các khối đá, lối đi, nhà hang và khu bảo tàng nằm xen giữa núi đá rất rõ. Cảm giác như cả vùng này là một phim trường tự nhiên khổng lồ. Bây giờ thì mời mọi người tiếp tục xem thêm những góc quay từ trên cao nha. Còn mình ở dưới đất thì vẫn đang cố điều khiển thật cẩn thận. Trong lòng liên tục tự nhắc, bay cho đẹp nha, đừng rơi, đừng đáp nhầm lên đầu khách du lịch. Không là từ video du lịch chuyển sang video xin lỗi liền. Racing my own thoughts into the silence.
Sau khi khám phá xong khu bảo tàng ngoài trời Gozeme, mình bắt taxi đi tiếp qua một nơi gọi là thung lũng tu sĩ, hay người ta còn hay gọi bằng cái tên tiếng địa phương là Pasabak. Nghe cái tên thung lũng tu sĩ là thấy có mùi thanh tịnh và mang đậm màu sắc tôn giáo rồi đúng không mọi người? Nơi này ngày xưa vốn là chỗ ẩn mình của các tu sĩ để lánh đời và tu tập, mà đặc biệt nhất phải kể đến các tu sĩ thuộc phái ẩn sĩ theo chân thánh Simeon. Người ta kể rằng ngày xưa có ông tu sĩ vì muốn cách ly hoàn toàn với thế giới ồn ào bên ngoài nên đã tự đục khoét một cái hang nhỏ nằm tít trên đỉnh của một cây cột đá cao vút để ở ẩn trong đó, thỉnh thoảng mới xuống dưới lấy đồ ăn do người dân tiếp tế rồi lại leo lên trên cầu nguyện. Mình đứng ở dưới nhìn lên cái hang cao chót vót đó mà vừa nể phục cái sự kiên trì của người xưa, vừa tự hỏi không biết ngày xưa các cụ leo lên leo xuống bằng cách nào chứ. Điểm đặc sắc nhất của khu thung lũng này chính là địa hình của những khối đá được mệnh danh là những ống khói tiên dòng đỉnh cao nhất ở Cappadocia. Nếu ở những nơi khác đá chỉ có một ngọn nhọn lên thì đá ở thung lũng tu sĩ này lại mọc theo kiểu cực kỳ dị biệt. Một cái thân đá khổng lồ mọc từ dưới đất lên, nhưng trên đỉnh lại chia ra thành 2 hoặc 3 cái mũ đá nằm chễm chệ phía trên, nhìn y chang như những cây nấm đùi gà khổng lồ phiên bản hóa thạch, hoặc giống như mấy cái ống khói trong truyện cổ tích vậy. Lúc mình tới nơi thì thấy trời bắt đầu có dấu hiệu sắp mưa to, mây kéo đến khá nhanh, gió cũng mạnh hơn, nhìn bầu trời là biết không nên mạo hiểm đi sâu vào trong. Một phần nữa là mình thấy giá vé vào khu này hơi đắt và chưa thật sự hợp lý với thời gian mình có lúc đó, nên mình quyết định không vào trong. Thay vào đó, mình sẽ bay flycam từ bên ngoài để quay lại toàn cảnh cho mọi người xem. Thật ra với những nơi như thế này, nhìn từ trên cao lại rất đẹp. Vì nếu đi dưới đất thì mình chỉ thấy từng đoạn, từng khối đá riêng lẻ thôi. Nhưng khi flycam bay lên, cả thung lũng hiện ra rõ hơn rất nhiều, những cột đá nằm rải rác giữa vùng đất rộng, xung quanh là núi non, đường mòn, cây cối và những mảng màu rất đặc trưng của Cappadocia. Cảm giác như đang nhìn một bức tranh thiên nhiên khổng lồ mà người vẽ là gió, nước và thời gian. Đứng ở bên ngoài điều khiển flycam, mình vừa quay vừa nhìn trời, trong đầu thì liên tục tự nhắc, quay nhanh lên Đức ơi, trời mà đổ mưa là vừa mất cảnh đẹp vừa mất luôn thiết bị. Nhưng may là vẫn kịp quay được một vài góc khá đẹp để chia sẻ với mọi người. Bây giờ thì mời mọi người cùng thưởng thức những cảnh quay từ trên cao ở thung lũng tình yêu nha. Đây là một trong những góc nhìn rất đặc trưng của Cappadocia, vừa lạ, vừa hài hước, vừa đẹp theo một cách rất riêng. Nhìn xong chắc mọi người sẽ hiểu vì sao nơi này lại nổi tiếng đến vậy. In the morning, I wake up feeling no pain. Long stretches, I get to remember it. Then I see my bed is empty on one side. Back in the sheet, only place I can hide. In the morning, I'm wondering how I'm gonna get through the night. Sick and weary, and only your love's gonna make it right. I close the curtain, sweating, shaking all over. Imagine you're here, I'm looking up at the door. I'm a better man with your love than without. Stuck in the cell, I may never make it out. In the morning, I'm wondering how I'm gonna get through the night. Sick and weary, and only your love's gonna make it right. Yeah, only your love, only your love. Only your love, only your love. Just a little, take me along the way.
won't you visit? Or won't you stop by to stay? Thấy trời bắt đầu mưa gió quá, mây kéo tới ngày càng đen, gió thì thổi mạnh hơn, nên mình quyết định thôi, không cố nữa. Đẹp thì đẹp thật, nhưng mà nếu cố đứng ngoài đó thêm thì khả năng cao là mình sẽ được trải nghiệm Cappadocia phiên bản ướt nhẹp, mà mình thì chỉ muốn quay cảnh đẹp cho mọi người xem thôi, chứ chưa có nhu cầu quay cảnh bản thân chạy mưa như phim bi kịch. Thế là mình bắt taxi quay lại khách sạn. Tiện đây, mình chia sẻ một kinh nghiệm nhỏ cho mọi người. Nếu mọi người có ý định tới Thổ Nhĩ Kỳ du lịch, đặc biệt là đi những khu như Cappadocia, thì tốt nhất nên đổi sẵn một ít tiền thổ, tức là đồng lira, để dùng tiền mặt. Ở đây xã hội vẫn khá chuộng tiền mặt, và nhiều khi thanh toán bằng tiền mặt sẽ rẻ hơn, tiện hơn. Ví dụ như đi taxi, nếu mọi người trả bằng thẻ thì tài xế có thể tự động cộng thêm 11% phí thanh toán. Nghe thì không quá nhiều, nhưng đi vài chuyến taxi là tự nhiên thấy ví mình bị bào mòn nhẹ nhàng mà rất đều đặn. Nói chung là kinh nghiệm rút ra, ở Thổ Nhĩ Kỳ có tiền mặt trong người vẫn yên tâm hơn, chứ lúc cần trả tiền mà cứ rút thẻ ra, đôi khi tài xế nhìn mình bằng ánh mắt rất thương mại, và sau đó con số trên máy tự nhiên nở hoa thêm một đoạn. Lúc đó mình chỉ biết cười, nhưng trong lòng thì lặng lẽ tính toán, ủa sao mới quẹt thẻ mà thấy đau đau. Quay lại khách sạn nghỉ một chút thì trời cũng đã chiều tối, sau một ngày bị thời tiết dí, lịch trình thì đảo lộn, đi bộ cũng khá nhiều, mình quyết định đi ăn tối cho nhẹ lòng. Bữa này mình chọn một quán khá nổi tiếng ở Gozeme, chuyên về thịt bò, và phải nói thật là đồ ăn không có gì để chê hay bàn cãi. Thịt mềm, thơm, đậm vị, ăn vào cái là cảm giác mọi sự bực bội trong ngày giảm đi một nửa. Đúng là đồ ăn ngon có khả năng hòa giải giữa con người và cuộc đời. Lúc món ăn được mang ra, mình nhìn một cái là biết tối nay không cần nói nhiều nữa, có những món chỉ cần ăn thôi, không cần phân tích sâu, không cần triết lý. Miếng thịt làm tốt nhiệm vụ của nó, còn mình làm tốt nhiệm vụ của mình là ăn hết. Sau một ngày chạy lịch trình kiểu tự túc, gặp mưa gió, taxi, rồi đi dạo khắp nơi, bữa tối này đúng kiểu cứu rỗi tâm hồn. Mình ăn mà trong đầu chỉ nghĩ, được rồi, Cappadocia, hôm nay tuy hơi mệt nhưng bữa này tạm tha. Ăn xong thì mình cũng không còn nhu cầu đi đâu nữa. Thật ra lúc đó nếu cố đi tiếp cũng được, nhưng cơ thể mình bắt đầu phát tín hiệu rất rõ ràng, anh ơi, hôm nay đủ rồi, đừng tham nữa. Với lại trời cũng đã tối dần, đi loanh quanh thêm cũng không cần thiết, nên mình quyết định quay về khách sạn, chọn một góc đẹp, rồi bay flycam để quay lại cảnh mặt trời lặn. Và phải nói là hoàng hôn ở Cappadocia có một cái gì đó rất riêng, khi ánh nắng bắt đầu dịu xuống, cả thị trấn và những khối đá xung quanh chuyển sang màu vàng cam rất đẹp. Nhìn từ trên cao, Gozeme hiện ra yên bình hơn hẳn so với ban ngày, những mái nhà, khách sạn hang động, con đường nhỏ, các thung lũng đá, tất cả được phủ lên một lớp ánh sáng rất mềm. Bây giờ thì mời mọi người cùng thưởng thức những cảnh quay hoàng hôn từ trên cao ở Gozeme nha. Cứ thư giãn một chút, ngắm thị trấn từ từ chìm vào ánh chiều, ngắm những khối đá đặc trưng của Cappadocia đổi màu dưới ánh mặt trời lặn. Còn mình thì ở dưới vẫn đang rất tập trung điều khiển, trong lòng chỉ mong một điều đơn giản thôi, bay đẹp, quay đẹp và làm ơn đừng để flycam hết pin giữa lúc cảnh đang đẹp nhất. From the first moment I saw you, I knew I had to make you mine. Wanted to know everything about you. I didn't want to waste no time. What's something I can do for you, darling, that would make you smile? I'll bring you flowers, girl, enough to see for miles. Something's changed, baby, this I know. Summer rains turn to winter snow, but I promise you for sure, girl, my love is always yours. Something's changed, baby, this I know. Summer rains turn to winter snow, but I promise you for sure, girl, my love is always yours. I love your style, and I love your grace. Said I love to put a smile on your pretty little face. I love it when you're close to me. That's where I want you to always be. I didn't know when I found you that I would find a love so true. And you can see it in my eyes, that girl, you've got me hypnotized. Something's changed, baby, this I know. Summer rains turn to winter snow, but
promise you for sure. Girl, my love is always yours. Something's changed, baby, this I know. Summer rains turn to winter snow, but I promise you for sure. Girl, my love is always. Can't wait to wake to your love in the morning. This simple thing that we do. Breathe in, breathe out with you. You stopped to tell me just one more time before we start the day. Easy with you. Yes, it's so easy with you. Lose track of time. Vậy là đã kết thúc một ngày đầu tiên ở Cappadocia với biết bao nhiêu cảm xúc hỗn độn, từ drama hủy chuyến bay cho đến việc chạy mưa bão bùng ngoài thung lũng, rồi lại được vỗ về bằng một bữa thịt bò ngon lành. Giờ là sáng sớm của ngày tiếp theo, ngày mà mình mong chờ nhất trong cả chuyến đi lần này. Ngày mà mình sẽ chính thức được trải nghiệm cái cảm giác bay lơ lửng trên khinh khí cầu như những gì bấy lâu nay vẫn ao ước. Nói về tour bay khinh khí cầu lần này thì mình đặt của hãng tên là Discovery Balloons với mức giá ban đầu người ta báo là 220 euro một người, bay ngay khu vực gần trung tâm thị trấn Gozeme luôn. Nhưng mà may mắn là do mình đã chuẩn bị sẵn tinh thần từ trước, nghe theo kinh nghiệm là chọn trả bằng tiền mặt nên được giảm giá một chút, tính ra chỉ còn 205 euro thôi. Tiết kiệm được đồng nào hay đồng đó đúng không mọi người, để dành tiền đó lát nữa đắp đất còn đi ăn bù lại. Mà mình cũng lưu ý với mọi người luôn là thời điểm này bắt đầu vào mùa cao điểm du lịch rồi, nên giá vé chắc chắn sẽ không hề rẻ đâu. Còn nếu ai muốn tìm vé rẻ hơn thì phải chịu khó chọn những hãng bay ở xa khu vực trung tâm một chút. Nhưng mà bù lại thì cảnh quan xung quanh nhìn từ trên cao có thể sẽ không được hoành tráng bằng việc bay ngay rốn của thủ phủ khinh khí cầu này. Đúng 3 giờ 20 phút sáng, lúc mà cả thị trấn vẫn còn đang chìm sâu trong giấc ngủ, và con chó của khách sạn chắc cũng chưa thèm dậy đi vệ sinh, thì xe của bên công ty tour đã có mặt ở trước cửa để đón mình cùng với một số hành khách khác nữa. Xe chạy bon bon trong đêm tối để đưa tất cả mọi người về văn phòng tập trung của công ty. Tại đây thì tụi mình sẽ được phục vụ một bữa ăn sáng nhẹ nhàng. Cái này là đã bao gồm trọn gói trong tiền tour rồi, nên cứ thoải mái mà ăn thôi. Dù thực ra giờ đó cái bụng của mình nó vẫn chưa kịp khởi động xong để biết là nó đang đói hay đang buồn ngủ. Sau khi ăn uống xong xuôi, đến giờ khởi hành thì nhân viên sẽ bắt đầu đọc loa để phân chia mọi người theo tên của từng tài xế, rồi lần lượt lên các xe ô tô nhỏ để chính thức bắt đầu hành trình đi ra bãi bay khí cầu. Lúc ngồi trên xe thì phải nói là cái tâm trạng háo hức nó dâng lên đến tận đỉnh đầu luôn mọi người ạ. Bao nhiêu sự mệt mỏi của việc thức dậy từ nửa đêm tự nhiên bay biến sạch sành xanh. Nghĩ đến cảnh sắp được chạm tay vào ước mơ bấy lâu nay là trong lòng nó cứ rộn ràng khó tả. Do điểm cất cánh lần này nằm ngay gần trung tâm nên xe ô tô chỉ chạy tầm 10 phút là đã tới nơi rồi. Bước xuống xe một cái là mình bị choáng ngợp liền. Giữa cái ánh sáng lờ mờ của bầu trời lúc mặt trời còn chưa kịp mọc, xung quanh mình là hàng chục quả khinh khí cầu khổng lồ đang được người ta bơm không khí vào. Tiếng lửa đốt lò ga kêu phừng phừng nghe rất quyền lực. Những khối vải khổng lồ lùm lùm trên mặt đất từ từ căng phồng lên nhìn quá hoành tráng và kỳ vĩ luôn. Cảm giác lúc đó nó vừa choáng ngợp mà vừa có chút gì đó rùng mình, vì không nghĩ là cái quả bong bóng này ngoài đời nó lại to lớn đến mức như vậy. Sẵn đây mình chia sẻ luôn một cái mẹo xương máu cho mọi người nếu sau này có đi bay khinh khí cầu nha. Đó là khi người ta gọi tên để leo vào cái giỏ tre, mọi người chịu khó tém cái sự háo hức lại một chút. Cứ thong thả làm người bước lên sau cùng thì kiểu gì cũng sẽ được đứng ở các góc rìa bên ngoài của cái giỏ. Khổ nỗi như mình lúc đó hăng hái quá, cứ sợ hết chỗ nên trèo lên vào cái lúc lửng lơ ở giữa, thành ra bị đẩy tọt vào cái khoang chính giữa của cái giỏ tre luôn. Kết quả là xung quanh bốn bề đều là người. Mỗi lần muốn giơ máy ảnh lên chụp hình hay quay phim tự sướng là gặp muôn vàn khó khăn, vì cứ quay sang trái là đụng vai anh này, quay sang phải là đập máy vào mặt chị kia. Đúng kiểu đứng ở vị trí trung tâm của vũ trụ, nhưng mà vũ trụ này nó hơi chật chội một chút. Nhưng mà thôi, mọi sự bất tiện đều bị xóa nhòa ngay cái khoảnh khắc mà khinh khí cầu bắt đầu rời khỏi mặt đất để bay lên. Lúc này trời vẫn còn đang nhá nhem tối, không khí buổi sáng sớm lạnh buốt sực vào mặt, nhưng mà cảm thấy quá cảm xúc, một thứ cảm giác lâng lâng khó tả lắm mọi người. Xung quanh mình, hàng trăm cái khinh khí cầu khác cũng đang đồng loạt bay lên cùng một lúc. Mỗi cái mang một màu sắc khác nhau, rực rỡ và lấp lánh giữa màn đêm nhìn không khác gì một đàn sứa khổng lồ đang phát sáng và bơi lội giữa đại dương bầu trời vậy. Từ trên cao nhìn xuống dưới đất,
Vẫn còn thấy khá nhiều quả khinh khí cầu khác đang trong giai đoạn chuẩn bị cất cánh. Ánh lửa từ các lò đốt thỉnh thoảng lại lóe lên nhuộm sáng cả một vùng thung lũng đá bên dưới, nhìn lung linh vô cùng. Nói thêm một chút về cái bộ môn bay khí cầu này dưới góc nhìn hài hước nha, thì đây đúng là một cái trải nghiệm phụ thuộc hoàn toàn vào nhân phẩm và ông trời, mà cụ thể ở đây là thần gió. Đi du lịch ở những chỗ khác thì hướng dẫn viên sẽ đưa bạn đi theo đúng lộ trình vạch sẵn trên bản đồ. Còn ở Cappadocia này thì lộ trình của bạn ngày hôm đó ra sao, bay cao hay bay thấp, lướt qua đỉnh núi hay xà xuống thung lũng là do hướng gió quyết định hết. Cho nên mỗi một ngày bay ở đây lại là một kiểu khác nhau, không ngày nào giống ngày nào hết. Phi công họ chỉ có thể điều khiển cho khí cầu bay lên hoặc hạ xuống bằng cách đốt lửa thôi. Còn việc cái giỏ tre chở 20 con người này nó trôi dạt về phương trời nào thì cứ phải chờ xem gió thổi đi đâu đã. Nghĩ cũng buồn cười, tính ra mình bỏ hơn 200 euro ra để đi một chuyến bay mà chính ông phi công nhiều khi cũng không biết chính xác lát nữa mình sẽ đáp đất ở cái bụi cây hay cái bãi cỏ nào. Lúc này thì mặt trời vẫn chưa lên hẳn đâu, nhưng bầu trời đang bắt đầu dần dần trở nên rõ ràng và sáng sủa hơn một chút rồi. Những đường nét kỳ vĩ của thung lũng đá Cappadocia bắt đầu hiện ra mờ mờ ảo ảo phía dưới chân mình. Và xung quanh thì trời ơi, cơ số khinh khí cầu đang bay dập trời. Cái thì ở ngay trên đầu mình, cái thì lơ lửng ngang tầm mắt, cái lại nằm tít ở phía xa xa, tạo nên một khung cảnh mà nếu không tự cấu vào đùi mình thì mình vẫn nghĩ là mình đang nằm mơ trong cái khách sạn hang động lúc nãy. Và rồi cuối cùng, sau bao nhiêu phút giây hồi hộp chờ đợi trong cái giỏ tre chật chội đó, mình đã nhìn thấy những tia nắng đầu tiên của mặt trời mọc lên từ phía chân trời xa. Ngay lúc đó, anh phi công lái khinh khí cầu liền quay sang bảo với cả đoàn là mọi người, hôm nay cực kỳ may mắn luôn. Vì suốt hơn 10 ngày qua, đây là hôm đầu tiên khách du lịch mới thực sự nhìn thấy được mặt trời mọc đầy đủ như thế này. Còn những ngày trước đó thời tiết khá âm u, mây mù dày đặc, nên khinh khí cầu tuy vẫn bay nhưng bầu trời cứ xám xịt, hoàn toàn không thấy được bình minh. Nghe xong câu đó, tự nhiên mình thấy cái cục tức vụ hãng máy bay hủy chuyến hôm qua, nó bay màu sạch sẽ luôn mọi người ạ. Đúng là ông trời không lấy đi của ai, tất cả. Hôm qua vũ trụ vừa thử thách nhân phẩm của mình, xong thì hôm nay đã bù đắp lại bằng một món quà không thể tuyệt vời hơn. Cảm xúc lúc đó phải nói là vỡ òa, vừa hạnh phúc, vừa xúc động, kiểu như mọi sự chờ đợi và mệt mỏi của mình cuối cùng đã được đền đáp một cách xứng đáng nhất. Mà công nhận là cái cảnh tượng khinh khí cầu phía xa lúc mặt trời mọc nó đẹp đến mức không một từ ngữ nào có thể diễn tả trọn vẹn được. Khi ánh mặt trời dần nhô lên, cả vùng thung lũng đá khổng lồ bên dưới bắt đầu chuyển từ màu xanh thẫm sang màu vàng cam ấm áp, và hàng trăm quả khinh khí cầu lơ lửng xung quanh bỗng nhiên được nhuộm một lớp ánh sáng lấp lánh, nhìn vừa rực rỡ vừa huyền ảo như một bức tranh sơn dầu có độ phân giải siêu nét vậy. Đây chắc chắn sẽ là một trong những khoảnh khắc đáng nhớ nhất trong cuộc đời của mình. Cái kiểu đẹp mà khiến người ta chỉ biết đứng im, mở to mắt ra mà ngắm nhìn chứ không muốn bỏ lỡ dù chỉ một giây. Thường thì một lần bay khinh khí cầu như thế này sẽ diễn ra trong khoảng 60 phút. Và mình dám khẳng định, đây là 60 phút đáng giá nhất cuộc đời mình từ trước đến nay. Khi chuyến bay kết thúc và khinh khí cầu bắt đầu hạ cánh thì ở phía dưới mặt đất đã có sẵn xe của công ty tour chạy theo để đón tụi mình rồi. Có một điều cực kỳ thú vị và đặc biệt ở Cappadocia là khi khinh khí cầu tiếp đất, người ta sẽ không cho nó hạ trực tiếp xuống mặt đất đâu, mà anh phi công sẽ phải điều khiển tài tình làm sao để cái giỏ che hạ cánh chính xác ngay trên thùng của một chiếc xe ô tô tải kéo rờ móc đang chờ sẵn. Ở dưới mặt đất thì sẽ có một đội ngũ vài người chạy theo, bấu chặt vào dây thừng để kéo và giữ cho cái giỏ hạ cánh đúng vị trí, tránh bị lật do gió. Nhìn các anh phi công phối hợp với đội ngũ dưới đất điều khiển cái khối khổng lồ đó đáp trúng cái thùng xe nhỏ xíu mà mình thấy bái phục thực sự. Đúng là trình độ điêu luyện bậc thầy chứ không phải đùa đâu. Sau khi cái giỏ đã nằm yên vị trên thùng xe, công việc tiếp theo của họ sẽ là phải xếp và gấp gọn quả khinh khí cầu lại. Người ta sẽ mở van xả để rút sạch toàn bộ khí nóng bên trong ra, sau đó cả đội mấy thanh niên lực lưỡng sẽ cùng nhau nhảy vào dẫm, cuộn và gập gọn cái tấm vải khổng lồ nặng hàng trăm ký đó lại để bỏ vào túi kéo, chuẩn bị mang về lại văn phòng. Bởi vì như mình đã nói lúc nãy, do đặc sản ở đây là bay theo chiều gió nên vị trí cất cánh và vị trí hạ cánh lúc nào cũng khác xa nhau. Bay xong là phải thu dọn chiến trường để chở toàn bộ thiết bị về lại từ đầu. Nhìn các anh làm việc quần quật, phối hợp ăn ý từng chút một mới thấy cái quy trình này nó kỳ công, vất vả và phức tạp đến mức nào. Để cho khách có được một giờ bay lung linh trên trời là cả một ekip dưới đất phải chạy đua với gió và địa hình ở phía dưới. Sau khi đã hoàn thành xong xuôi phần dọn dẹp thì bên phía công ty tour sẽ chuẩn bị một cái bàn nhỏ ngay tại bãi đáp để tổ chức một buổi lễ chúc mừng nho nhỏ cho tất cả các hành khách đã hoàn thành xuất sắc chuyến bay. Trên bàn sẽ có vài loại đồ uống được chuẩn bị sẵn, thường là sâm banh để ăn mừng và cả nước hoa quả cho những ai không uống được chất cồn. Kèm theo đó là một ít bánh ngọt ăn nhẹ, cảm giác rất chu đáo và dễ thương. Sau khi những người phi công phát biểu cảm ơn khách đã tham gia hành trình thì họ sẽ bắt đầu khui sâm banh. Tiếng nổ bốp một cái vang lên giữa thung lũng nghe rất rộn ràng. Sau khi mọi người cùng nhau nâng ly uống mừng thì sẽ tới phần quan trọng nhất, đó là mỗi người được phát một tờ giấy chứng nhận chính thức đã tham gia bay khinh khí cầu tại Cappadocia, trên đó có in tên của mình đàng hoàng luôn nha. Cầm cái tờ giấy đó trên tay tự nhiên trong lòng thấy dâng lên một niềm tự hào khó tả. Kiểu như mình vừa mới vượt qua một thử thách lớn và chính thức hoàn thành được một trong những mục tiêu lớn của cuộc đời vậy.
Sau khi kết thúc buổi lễ ăn mừng ngắn gọn, mà ý nghĩa đó thì mọi người sẽ lại lên xe ô tô để bên công ty thua chở về trả, về tới tận cửa khách sạn của từng người. Tính ra đây là một buổi sáng quá ý nghĩa và đong đầy cảm xúc, một khởi đầu không thể hoàn hảo hơn cho ngày thứ hai tại vùng đất này. Tuy nhiên, trước khi cái cơ thể này chính thức bị sập nguồn hoàn toàn và lăn ra giường đi ngủ bù vì tội dậy quá sớm từ 3 giờ sáng, thì mình cũng đã tranh thủ lấy flycam ra để quay thêm một ít video từ trên cao vào cái buổi sáng sớm trong lành này. Bây giờ thì mình mời mọi người cùng thưởng thức những thước phim tuyệt đẹp này nha. Đấy, dự định ban đầu trong đầu là sẽ đi ngủ một mạch để lấy lại sức sau một đêm thức trắng. Nhưng mà vừa nằm xuống giường cái là cái máu lười đi chơi nó lại bị cái máu tiếc tiền nó đánh bại mọi người ạ. Tự dưng mình chợt nghĩ ra là mình đã bỏ ra bao nhiêu tiền bạc, công sức để lặn lội đến tận cái vùng đất Cappadocia này. Chẳng lẽ bây giờ lại dành cả buổi sáng thanh xuân để ôm gối đi ngủ, thì nghe nó sai sai và không hợp lý chút nào. Thế là sau một hồi đấu tranh tư tưởng dữ dội, mình lại quyết tâm bật dậy, rửa mặt cho tỉnh táo, rồi tiếp tục xách máy đi dạo loanh quanh để tận hưởng không khí buổi sáng sớm. Vì thực ra sau khi bay khinh khí cầu xong và được xe trở về thì cũng mới chỉ hơn 6 giờ sáng thôi. Thời tiết lúc này vẫn còn rất mát mẻ và thị trấn thì cực kỳ yên bình. Đi bộ một lúc thì mình quyết định sẽ đi lên cái khu vực đỉnh đồi cao cao phía sau thị trấn, nơi mà mọi người trên mạng hay kháo nhau là có góc nhìn từ trên cao xuống bao quát toàn bộ thị trấn Gozeme rất đỉnh. Đường đi bộ lên đây nhìn chung thấy cũng khá là đẹp, hai bên đường nhà cửa thưa thớt, không gian tĩnh lặng, thỉnh thoảng mới có vài tiếng chim hót nghe rất chill. Thế nhưng mà đời không như là mơ, đang hăm hở đi bộ lên gần tới nơi thì tự dưng đập vào mắt mình lại là một cái trạm thu phí trình hình ngay giữa đường. Mặc dù cái phí vào cổng này tính ra khá là rẻ, chỉ có 30 lira tiền Thổ Nhĩ Kỳ thôi, tức là đâu đó khoảng chừng chưa tới 1 euro. Nhưng mà đứng suy nghĩ một hồi thì mình lại thấy nó cũng không đáng tiền cho lắm. Không phải vì mình kẹo kiệt gì đâu mọi người, mà là vì mình tự tin nghĩ trong đầu, trời ơi, cái cảnh đứng trên đỉnh đồi này nhìn xuống làm sao mà so được với những thước phim quay từ cái camera bay lơ lửng trên trời của mình. Khéo cảnh từ flycam của Đức nhìn còn ấn tượng và hoành tráng hơn gấp vạn lần ấy chứ. Nghĩ thế là thôi, mình quyết định quay xe đi xuống luôn cho đỡ tốn 30 lira một cách vô lý. Và để chứng minh là mình không hề nói khoác, nếu mọi người vẫn còn chút nghi ngờ thì ngay sau đây, mình xin mời mọi người cùng chiêm ngưỡng những thước phim quay bằng flycam của mình về chính cái khu vực đỉnh đồi này và toàn cảnh thị trấn nhé, để xem góc nhìn của flycam nhà làm có thực sự ăn đứt cái góc nhìn đáng giá 30 lira của cái trạm thu phí kia không nha. I did it all, I played pretend, I moved the mountains to be your friend. I wanna know if it mattered. I would have gone to war for you, I would have bent the earth in two just to get to our ever after.
Sau khi đi dạo loanh quanh một hồi cho thỏa cái sự tò mò, mình quyết định quay về khách sạn nghỉ ngơi một chút thì cũng vừa vặn đến giờ cơm trưa. Cái bụng sau một buổi sáng hoạt động hết công suất lại bắt đầu biểu tình đòi nạp năng lượng. Mình mới lướt mạng kiếm quanh đây xem có gì ngon không thì phát hiện ra ngay gần khách sạn có một quán ăn gia đình khá là nổi tiếng tên là Cà phê Safak. Quán này mang đậm phong cách gia đình ấm cúng, không gian bày trí mộc mạc và điều đặc biệt là họ phục vụ những món ăn chuẩn vị truyền thống của vùng Cappadocia. Nhắc đến ẩm thực ở đây thì không thể không nói đến món thịt kho bình gốm độc nhất vô nhị. Người ta sẽ cho thịt bò hoặc thịt cừu cùng với rau củ, gia vị vào trong một cái bình gốm nhỏ, bịt kín miệng lại rồi đem đi nướng vùi trong than hồng suốt nhiều giờ đồng hồ. Đến khi mang ra phục vụ cho khách, người bồi bàn sẽ làm một màn biểu diễn khá là kịch tính, đó là dùng một con dao hoặc cây búa nhỏ để gõ một phát làm vỡ phần cổ bình ngay tại bàn, rồi mới đổ phần thịt nóng hổi, nghi ngút khói ra đĩa. Miếng thịt lúc này được hầm nhừ, thấm đẫm gia vị và có một mùi thơm cực kỳ đặc trưng của nêu đất nung, ăn kèm với cơm nóng trong cái thời tiết này thì đúng là không còn gì bằng. Sau khi đã ăn uống no nê, nạp đầy đủ năng lượng cho cơ thể thì mình bắt đầu bắt một chiếc taxi để di chuyển tới thăm một địa điểm cực kỳ nổi tiếng ở Cappadocia. Nơi mà có thể nói là bất kỳ ai đã đặt chân đến vùng đất này thì cũng đều phải ghé qua một lần, đó chính là lâu đài Uchisara. Vé vào cửa ở đây có giá tầm khoảng 8 euro một người, tính ra tiền Việt thì cũng hơn 300.000 đồng. Thành thật mà nói thì cái giá này không hề rẻ chút nào cho một điểm tham quan. Nhưng đã cất công đến đây rồi thì đâu thể đứng ngoài nhìn vào được, đúng không mọi người? Nói về lâu đài Uchisara thì đây là một công trình cực kỳ đặc biệt. Vì nó không phải là một tòa lâu đài được xây dựng bằng gạch đá, xi măng theo kiểu kiến trúc hoàng gia châu Âu đâu. Mà toàn bộ công trình này thực chất là một khối đá tự nhiên khổng lồ nằm ở vị trí cao nhất của toàn vùng Cappadocia. Người xưa đã đục khoét vào sâu trong lòng khối đá này để tạo thành một hệ thống chằng chịt gồm vô số phòng ốc, đường hầm, hầm trú ẩn và cả các nhà thờ ngầm. Có một điều thú vị mà không phải ai cũng biết, đó là vào thời kỳ phong kiến xa xưa, ngọn núi đá này đóng vai trò như một pháo đài phòng thủ quân sự kiên cố. Nhờ vào địa thế hiểm trở và độ cao vượt trội, người ta có thể đứng từ trên đỉnh để quan sát toàn bộ vùng xung quanh, kịp thời phát hiện ra quân địch từ xa và phát tín hiệu cảnh báo cho người dân ẩn nấp vào sâu trong các hang đá. Bởi vì nó nằm ở vị trí cao nhất nên hành trình leo lên đến đỉnh lâu đài phải nói là mệt thấy mẹ luôn các bạn ạ. Đường đi lên toàn là những bậc thang đá dốc đứng, gió thì thổi lồng lộng, vừa leo vừa thở không ra hơi. Đôi chân sau một ngày rưỡi quốc bộ liên tục bắt đầu có dấu hiệu muốn đình công. Thế nhưng mà khi đặt chân được lên tới đỉnh rồi thì mình mới thấy mọi sự mệt mỏi trước đó hoàn toàn xứng đáng luôn. Cảnh tượng nhìn từ trên cao xuống phải gọi là đỉnh cao của sự mãn nhãn. Toàn bộ bức tranh toàn cảnh của Cappadocia hiện ra mồn một trước mắt. Từ những thung lũng đá nhấp nhô kỳ vĩ, những ngôi làng nhỏ xinh nằm rải rác dưới chân núi cho đến ngọn núi lửa Erciyes phủ tuyết trắng xóa ở tít đằng xa. Đứng ở đây, cảm giác như mình đang làm bá chủ một vùng, thu hết cả thế giới cổ tích này vào trong tầm mắt vậy. Lúc đi xuống dưới chân lâu đài thì thú thật là mình mệt rã rời, hai cái đầu gối run lẩy bẩy luôn. Để lấy lại sức mà còn tiếp tục hành trình khám phá những điểm tiếp theo, mình phải tấp ngay vào một quán nước ven đường, gọi một cốc sinh tố dâu mát lạnh để giải nhiệt. Hớp một ngụm sinh tố dâu vừa chua chua ngọt ngọt, vừa mát lạnh đến tận ruột gan là thấy người ngợm, nó tỉnh táo hẳn ra, giống như điện thoại đang báo pin yếu mà tự dưng được cắm sạc nhanh vậy đó. Sẵn sàng để tiếp tục cuộc hành trình rong đuổi phía trước rồi. Giải nhiệt bằng cốc sinh tố dâu xong xuôi, thấy máu trong người đã lưu thông bình thường trở lại thì mình lại tiếp tục vẫy một chiếc taxi để lên đường cho kịp lịch trình. Điểm đến lần này của mình phải nói là cực kỳ đặc biệt. Đặc biệt ngay từ cái tên nghe qua đã thấy dạo dực rộn ràng rồi, đó chính là thung lũng tình yêu. Nghe cái tên thung lũng tình yêu chắc nhiều người trên mạng chưa đi sẽ tưởng tượng ra một khung cảnh lãng mạn, thơ mộng, có hoa lá cảnh bay phấp phới, nơi các cặp đôi nắm tay nhau đi dạo dưới ánh chiều tà, đúng không mọi người? Nhưng mà xin thưa là không phải đâu nha. Cái sự lãng mạn ở đây nó lạ lùng lắm. Và mình đảm bảo là ai lần đầu tiên đặt chân đến nơi này nhìn tận mắt cũng phải bật cười ngơ ngác vì cái sự hài hước của tạo hóa. Nói kỹ về cái sự buồn cười và đặc biệt của điểm đến này thì thung lũng tình yêu nổi tiếng khắp thế giới nhờ vào quần thể các cột đá tự nhiên có hình thù cực kỳ nhạy cảm, giống như bộ phận nhạy cảm của nam giới vậy. Mình nói giảm nói tránh thì nhìn nó giống những cây nấm khổng lồ, còn nói một cách thẳng thắn, thô nhưng thật theo đúng nghĩa đen thì các khối đá ở đây nhìn y chang như cái bộ phận nhạy cảm của nam giới mọc sừng sững giữa trời vậy đó. Người ta tính toán là những cột đá này đã được tạo nên qua hàng triệu năm do quá trình phun trào của núi lửa, rồi sau đó trải qua bao nhiêu năm tháng bị gió, nước và thời tiết bào mòn liên tục mới để lại những cái lõi đá có hình dáng đặc dị như bây giờ. Đúng là thiên nhiên, nhiều khi cũng có óc khôi hài và sở thích hơi táo bạo, tạo ra một cái cảnh quan mà khách du lịch từ khắp nơi trên thế giới, từ già trẻ lớn bé cho đến các cặp đôi khi đến đây nhìn vào ai cũng phải che miệng cười tủm tỉm, rồi ai nấy đều tranh nhau chọn những góc chụp hình bá đạo nhất để làm kỷ niệm. Mà cái thung lũng này nó rộng lớn lắm, các cột đá nằm rải rác trùng trùng điệp điệp trải dài khắp cả một vùng thung lũng rộng lớn. Nhìn từ xa vừa kỳ lạ, vừa choáng ngợp mà lại vừa thấy buồn cười không chịu được. What you
Sau khi tham quan xong cái thung lũng tình yêu độc lạ đó thì nói thật là cơ thể mình cũng đã thấy đủ mệt và rã rời lắm rồi. Vì thật sự mà nói thì thời tiết ở Cappadocia lúc này khá là nóng, mặc dù mới chỉ là giai đoạn đầu mùa khô thôi. Cái nắng ở đây nó không có oi bức kiểu hanh hao như ở nhà mình, mà nó cứ hanh khô, nắng cháy da cháy thịt kết hợp với gió bụi mịt mù của vùng thung lũng đá nên rất nhanh mất sức. Sẵn đây mình cũng cảnh báo luôn cho những ai đang có nhu cầu hay kế hoạch ghé thăm Cổ Nhĩ Kỳ vào tầm tháng 6 hay tháng 7 sắp tới thì phải xác định tâm lý là thời tiết sẽ nóng phát điên luôn nhé. Nhớ chuẩn bị đầy đủ kem chống nắng, mũ nón và nước uống liên tục nếu không muốn bị cái nắng nơi đây quật cho xỉu ngang. Bắt taxi về lại khách sạn tắm rửa và nằm nghỉ ngơi hồi sức xong xuôi, đến tối muộn khi trời đã dịu mát hẳn thì mình quyết định đi dạo một vòng quanh khu trung tâm thị trấn Goze mê xem cuộc sống về đêm ở đây có gì hay ho không. Phải công nhận là cảnh quan phố xá buổi tối ở đây nhìn khác hẳn ban ngày luôn mọi người ạ. Nó khoác lên mình một chiếc áo lung linh và lãng mạn hơn rất nhiều. Các con đường dốc nhỏ hẹp lúc này bắt đầu lên đèn, ánh sáng vàng ấm áp hắt ra từ những ngôi nhà hang động. Những khách sạn nằm treo leo trên vách đá tạo nên một không gian cực kỳ huyền ảo. Các hàng quán, nhà hàng, tiệm cà phê và cả những cửa hàng bán thảm, bán đèn lồng thủ công Thổ Nhĩ Kỳ truyền thống đều mở cửa sáng trưng. Nhạc địa phương vang lên rộn rã khắp các lối đi làm cho bầu không khí trở nên vô cùng nhộn nhịp, nhưng vẫn giữ được cái nét cổ kính hoang sơ rất riêng. Khách du lịch từ khắp nơi đổ ra đường đi dạo, ngồi ăn uống, nói chuyện rôm rả, tạo nên một cái guồng quay năng lượng rất tích cực, làm mình cũng thấy vui lây. Đi dạo ngắm phố xá xong xuôi thì mình cũng chủ động đi về khách sạn nghỉ ngơi sớm chứ không la cả quá muộn, vì trong đầu đã lên sẵn một kế hoạch lớn cho sáng ngày mai. Mình muốn dậy thật sớm, canh đúng khung giờ vàng để vác máy ra quay flycam toàn cảnh khinh khí cầu bay lượn từ phía xa. Hứa hẹn là sẽ bắt được những góc nhìn thần thánh và tạo nên những siêu phẩm video từ trên cao để dành tặng cho mọi người. Và để không bắt mọi người phải tò mò hay chờ đợi gì thêm nữa, ngay sau đây mời mọi người cùng hướng mắt lên màn hình để thưởng thức luôn những thước phim siêu phẩm mà mình đã dày công săn đón vào sáng sớm ngày hôm nay nhé. I hear you been asking about me, where I've been and where I sleep. It's hard to find me if you really want to. Turns past that Texaco sign. Same bobcat, same moon boots, trying to outrun the thought of you. But in this town the truth don't stop. You can't live in a town this small. You can change your mind but not your past. Every mile just feels like moving half. You can change my name in your phone. You can't live in a town this small. I moved on but not too far, just down the road from who we are. You can change your hair, change your street, but you can't outrun the memories. Nah, I ain't mad, I just laugh sometimes. How love can fade, but this town stays mine. They say small towns just don't forget. I guess you're right about that. You can change your mind, but not your past. Every mile just feels like moving half. You can change my name in your phone. You can't live in a town this small. Every red light still knows your car. Every Porsche light still breaks my heart. You can back it up, girl, burn it all. You can't live in a town this small. Sau khi đã quay và lưu lại được các đoạn video ngắn siêu phẩm từ trên cao đó rồi, mình quay về dọn dẹp hành lý, trả phòng để chuẩn bị ra sân bay bay về lại thành phố Istanbul. Tiện đây lại có thêm một bài học xương máu về ví tiền nữa muốn chia sẻ cho mọi người. Đó là giá vé xe đưa đón từ khách sạn ra sân bay. Nếu mình mua ở các đại lý du lịch dọc đường thì tính ra chỉ có 10 euro một người thôi. Trong khi trước đó mình hỏi tại quầy lễ tân của khách sạn thì người ta báo giá lên tận 20 euro, tức là đắt gấp đôi luôn đó. Vậy nên kinh nghiệm rút ra là nếu ai có nhu cầu đi xe đưa đón ở đây thì cứ chịu khó đi bộ ra ngoài đường mà tìm kiếm nha. Các văn phòng, cửa hàng du lịch ở trung tâm có rất nhiều chương trình khuyến mãi và mức giá cạnh tranh rẻ hơn khách sạn nhiều lắm. Đừng lừa như mình hôm đầu tiên mà bị hụt mất một khoản tiền vô lý. Ngồi trên xe ra sân bay, nhìn những khối đá kỳ vĩ của Cappadocia dần lùi lại phía sau, tự dưng trong lòng mình dâng lên một cảm xúc khó tả khi phải rời đi. Nhìn lại hành trình mấy ngày qua ở nơi này, dù mở đầu có chút trắc trở drama do bị hủy chuyến bay làm đảo lộn hết mọi thứ, rồi thời tiết có lúc mưa nắng thất thường, nhưng những gì mình nhận lại được thực sự quá tuyệt vời. Từ cái cảm giác lơ lửng giữa tầng mây ngắm bình minh trên khinh khí cầu, cho đến việc đi bộ khám phá những thung lũng đá, những tòa lâu đài ngàn năm tuổi. Tất cả đã tạo nên một chuyến đi vô cùng đáng nhớ. Dù không dám nói trước điều gì quá xa xôi, nhưng trong thâm tâm mình thực sự muốn và chắc chắn sẽ có một lúc nào đấy trong tương lai sẽ quay trở lại nơi này để trải nghiệm nốt những địa điểm, những cung đường mà lần này mình chưa thể tới được do bị ảnh hưởng bởi việc mất thời gian từ cái sự cố bay lúc đầu. Hành trình Cappadocia của Đức xin được phép khép lại tại đây. Cảm ơn mọi người rất nhiều vì đã đồng hành và ở lại cùng mình tới tận những phút cuối cùng này của video.
Nếu yêu thích câu chuyện và những thước phim của mình, mong mọi người sẽ tiếp tục ủng hộ kênh bằng cách ấn nút thích, chia sẻ video này đến bạn bè và để lại một bình luận bên dưới cho mình biết cảm nghĩ của mọi người nhé. Sự tương tác của mọi người chính là động lực lớn nhất để mình tiếp tục xách vali lên và đi đấy. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại mọi người ở những hành trình khám phá tiếp theo nhé. Bye bye mọi người.